sẽ học được cái món có tên gọi là bánh đậu xanh. Bánh đậu xanh trái cây. Món này á là nổi tiếng là người Huế, chủ yếu là xuất thân là từ Huế ha. Người ta làm món này. Hiện nay á, thì cái món này cũng đang rất là được ưa thích, bởi vì là thứ nhất là nó ăn đậu xanh thì nó cũng tốt cho sức khỏe. Thứ hai là nó rất là đẹp ha. Từng chiếc bánh mình làm ra mình làm khéo léo bằng tay thì nó rất là mang tính nghệ thuật. Thực sự là rất đẹp, nhìn là muốn ăn liền. Thậm chí những người nào mà yêu cái đẹp đó thì nhìn mình không dám ăn, bởi vì là tiếc. Bởi vì mình làm xong đẹp có mình tiếc, mình không dám ăn. Và ngày nay thì nó còn, ngoài việc mình làm thủ công bằng tay thì nó cũng có những cái khuôn để mà mình nặn nó dễ dàng hơn ha. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào bài học nha. Đi vào bài học thì ở đây là để làm được cái món mà đậu xanh trái cây thì chúng ta sẽ cần có đậu xanh. Đậu xanh này là đậu xanh cà vỏ đó mấy chị nha. Đây loại này gọi là đậu xanh cà vỏ. Rồi mình cần có đường cát trắng nè. Rồi chúng ta sẽ sử dụng bột cốt dừa hoặc là bột béo để cho cái đậu xanh của mình nó có độ béo hơn cho ngon. Rồi bột rau câu giòn nha, bột rau câu giòn argan. Rồi các loại nước màu. Ở đây là Nhi đang có trong tay là màu vàng nè, màu này là màu green là xanh nè, red là đỏ nè, blue là xanh da trời, rồi hồng. Nhi có tất cả là 5 màu. Xíu nữa Nhi sẽ hướng dẫn cho anh chị mình cách phối hợp các màu này với nhau để ra một màu khác. Thì như vậy mình không cần mua nhiều màu, mình chỉ cần mua 5 màu cơ bản là xanh, xanh lá, xanh dương, vàng, đỏ và hồng. 5 màu cơ bản thì chúng ta sẽ làm tiếp ra được các màu khác. Vậy thì bây giờ đậu xanh là trước tiên á, để món này ngon á, thì cái bí quyết nó nằm rất là nhiều ở cái phần đậu xanh, là mình phải nấu cho nó chín nhừ. Còn nếu trường hợp mà mình nấu cái đậu xanh của mình á, mà nó chưa có được chín nhừ thì nó sẽ không ngon. Như vậy thì Nhi sẽ hướng dẫn cách nấu. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ sử dụng là 250g đậu xanh cà vỏ nha. Và cái phần đậu xanh cà vỏ của mình á, là trước khi nấu là chúng ta sẽ đem đi ngâm. Có 2 cách. Một là mình sẽ ngâm qua đêm, tức là mình sẽ ngâm với nước lạnh bình thường qua đêm, như là ngày xưa ông bà mình hay nấu chè đó, chúng ta ngâm qua đêm. Nhưng mà cách đó là bây giờ mình bỏ, bởi vì là nó mất thời gian quá, nên Nhi sẽ hướng dẫn một cách khác là chúng ta sẽ ngâm đậu xanh với nước sôi luôn, để mình chỉ cần ngâm 2 tiếng thôi. Và để cho cái đậu xanh mà chỉ ngâm 2 tiếng mà cái chất lượng đậu xanh nó bằng với ngâm qua đêm, thì chúng ta nên ngâm đậu xanh trong các cái bình có khả năng giữ nhiệt, được không ạ? Mình lấy những cái thùng xốp đó, hoặc là những cái bình ủ trà có khả năng giữ nhiệt, mình cho đậu xanh vào trong đó, rồi mình đổ nước sôi ngập đậu xanh và mình ngâm 2 tiếng. Sau khi ngâm 2 tiếng xong thì chúng ta rửa sạch đậu xanh, thì chúng ta thu được cái phần đậu xanh ngon như thế này. Mục tiêu của việc ngâm đậu xanh thứ nhất là để cho đậu xanh của mình nó nở ra, để mình nấu cho nó nhanh nhừ. Mục tiêu thứ hai là sau khi ngâm xong thì đậu xanh nó sẽ ra được những cái nước chua. Nếu anh chị nào thử nếm cái nước đậu xanh nó sẽ chua, thì mình ngâm cho nó bớt chua và mình rửa sạch nó đi, để đến khi mình nấu thì đậu xanh mình nó ngon, nó không bị chua, mà nó cũng lâu hư nữa nha. Còn bây giờ cách nấu thì Nhi sẽ dùng 750ml nước lọc. Ở đây là Nhi có thiết bị là cái nồi. Thì Nhi có một cái nồi gọi là nồi nấu trân châu. Thì Nhi dùng cái nồi nấu trân châu này để Nhi nấu đậu xanh luôn. Nếu ở nhà mình không có nồi nấu trân châu thì mình có thể dùng nồi cơm điện mình nấu thì đậu xanh vẫn chín. Hoặc là mình có nồi áp suất thì mình nấu khoảng 20 phút thì đậu xanh vẫn chín nha. Đấy. Và mình không nên nấu đậu xanh trên lửa ga hoặc là lửa củi hoặc là bếp điện từ, bởi vì nó rất là dễ bị cháy. Chúng ta nên nấu đậu xanh bằng những cái nồi mà có khả năng giữ nhiệt, như nồi áp suất, nồi cơm điện, nồi nấu trân châu, thì nó sẽ làm chín đậu xanh bằng hơi và không bị cháy, được không ạ? Đó. Thì bây giờ Nhi sẽ hướng dẫn cách xài cái nồi này. Là Nhi sẽ cài đặt thời gian nấu ha. Thời gian nấu để mà cái đậu xanh của mình nó chín là nấu 40 phút. Đây, ở đây cài sẵn 40 rồi. Nhưng mà nếu mình muốn điều chỉnh thì mình có thể bấm tăng nè, thì nó lên 42 nè, hoặc là bấm giảm nè thì nó xuống lại 40 nè, thấy không ạ? Rồi mình cài đặt thời gian ủ là 20 phút, tương tự chúng ta cũng bấm tăng bấm giảm. Rồi vậy bây giờ cả nhà mình, nếu trường hợp mấy anh chị mình mà mình không có nồi nấu trân châu thì mình nấu bằng nồi cơm điện bình thường, mình cũng ngâm đậu xanh xong
Rồi mình cũng cho là cứ 250g đậu xanh thì chúng ta dùng 750ml nước lọc nha. 250g đậu xanh thì dùng với 750ml nước lọc. Mình cho vào nồi cơm điện, mình bật nút mình nấu. Mình nấu sau khi mà nồi cơm nó báo chín, nó nhảy lên cái nút quăng thì nhớ là mình đừng mở nắp, bởi vì đậu xanh mình nấu tiếp cho nó chín hơi mà, nên là chúng ta nấu chín xong chúng ta tiếp tục đậy nắp 20 phút nữa rồi mới mở nắp ra. Và khi nấu bằng nồi cơm điện, nếu mà khi mở nắp ra ăn thử mà nó chưa chín thì sao? Chúng ta sẽ nhấn nút nấu thêm một lần nữa thì chắc chắn đậu xanh sẽ chín nha. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Rồi bây giờ thì Nhi sẽ cho nước vào trong này 750, rồi bây giờ Nhi bật nút nấu. Rồi bây giờ đây là giai đoạn nấu nước sôi. Khi nào mà nước của mình nó sôi lên thì nồi nó sẽ được tự động kêu tít tít. Và khi nồi kêu thì Nhi sẽ cho cái phần đậu xanh 250g đã ngâm vào trong nồi. Như vậy là xong, là chúng ta hoàn tất cái phần nấu đậu xanh. Thì bây giờ cái đậu xanh này, để mà chờ cái đậu xanh này rất là lâu, chờ 1 tiếng đồng hồ thì mình mới có đậu xanh để mà mình học tiếp. Chính vì vậy là Nhi đã nấu trước một phần này. Chính vì vậy là Nhi đã nấu sẵn trước một phần đậu xanh. Thì sau khi nấu 250g đậu xanh với 750ml nước á, thì chúng ta thu được một cái phần đậu xanh chín như thế này, rất là ngon mấy anh chị nha, cực kỳ là chín luôn. Và bây giờ là việc tiếp theo, bây giờ mình sẽ đi tiếp công đoạn tiếp theo nha. Rồi bây giờ nha, Nhi sẽ dùng cái máy xay để Nhi xay cho cái phần mà gọi là cái phần đậu xanh của mình này nó sẽ nhuyễn ra, được không ạ? Rồi đây là Nhi đã có cái phần đậu xanh mà Nhi nấu chín, Nhi cho vào cối rồi nha. Bây giờ tiếp theo mình cho đường vô luôn. Mình ở đây á, cái món này nè, để ăn được nhiều thì anh chị không nên làm ngọt, ăn sẽ rất là ngán. Chúng ta chỉ làm ngọt nhẹ thôi. Thì ở đây là mình có 125g đường cát cho vào luôn. Đó. Để cho đậu xanh của mình được ngon hơn thì chúng ta cho một chút xíu muối ăn vào, ít thôi nha. Ở đây á, là mình chỉ cho đâu đó tầm khoảng là 0,5ml thôi, tức là 0,3g thôi, là một chút xíu thôi mấy anh chị. Tại vì có đường, cứ có đường là phải có muối thì nó mới ngọt, ngọt đậm đà, ngọt thanh nha mấy anh chị nha. Rồi ở đây nữa là Nhi có cái phần mà bột cốt dừa. Nếu mà anh chị nào không thích bột cốt dừa thì mình có thể dùng là bột béo cũng được. Ví dụ như mình không thích ăn bột cốt dừa nhưng mình lại thích cho cái đậu xanh của mình nó có cái độ béo nó ngon thì mình có thể hoàn toàn có thể thay thế bột cốt dừa thay bằng bột béo nha. Đó. Đối với nước cốt dừa này thì mình nên sử dụng khoảng tầm 30ml nước sôi để hòa tan cái phần bột cốt dừa ra. Mấy chị mình lưu ý là mình có thể dùng bột cốt dừa hoặc là mình dùng nước cốt dừa tươi cũng được nha. Mà bột cốt dừa thì Nhi thích dùng hơn bởi vì nó thuận tiện hơn. Cho vào luôn mấy anh chị. Bây giờ Nhi sẽ xay ra nha. Nhi sẽ xay. Rồi bây giờ mình sẽ xem đậu xanh của mình nó đã nhuyễn chưa. Wow, rất là nhuyễn rồi, quá nhuyễn rồi, tuyệt vời rồi. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị làm các phần tiếp theo nha. Rồi bây giờ Nhi sẽ sang công đoạn tiếp theo là công đoạn mình sẽ dùng một cái chảo để mình xên lại cái phần đậu xanh của mình. Sau khi mình xay là được rồi đó, nhưng mà mình cũng phải xên để cho cái đậu xanh của mình nó ngon hơn ha. Rồi xên như vậy để làm gì? Để trong này có cái phần đường nó sẽ hòa quyện lại với cái phần đậu xanh thì nó sẽ ngon hơn, giống như kiểu là đường mà được nấu chín giống như mứt đó mấy anh chị. Ngoài ra là nó đang hơi lỏng thì mình phải xên cho nó đặc lại một chút xíu nữa thì mình mới có thể làm bánh đậu xanh được nha. Bây giờ đậu xanh mình đang rất thơm, Nhi sẽ bật lửa nhỏ nhất và xên trong vòng khoảng tầm 10 cho tới 15 phút cho đến khi nào đậu xanh của mình á nó sẽ cô đặc lại, nó khô, kiểu là nó sẽ hơi đặc và nó khô lại thì chúng ta sẽ thu được cái phần đậu xanh ngon để mà mình làm món trái cây đậu xanh nha. Xên lửa nhỏ mà xên liên tục không thôi nó sẽ bị cháy.
Mục tiêu của việc mình xên này là để cho đậu xanh mình với đường nó hòa quyện vào nhau là điều thứ nhất. Điều thứ hai là đường khi mà được nấu nhiều trên bếp mà mình lại xên liên tục như thế này, tức là mình khuấy liên tục đó, thì đường của mình đó nó sẽ kiểu nó như kiểu là nó mạch nha đó, nó sẽ được chín kỹ, nó quẹo lại chung với đậu xanh thì ăn nó mới ngon. Và hơn nữa là mình phải xên cho nó hơi khô thì mình mới nặng hình được, chứ nó lỏng quá mình không nặng hình được nha. Đó, mình xên một hồi á là đậu xanh mình nó bắt đầu đặc lại đó mấy anh chị, và nó ngon hơn. Càng xên thì nó càng đặc, mà càng xên thì đường nè, rồi bột cốt dừa, muối nè, đậu xanh nó càng hòa quyện lại với nhau thì nó lại càng ngon nha. Nó tăng cái độ ngon lên cho món này. Đây, ở đây là Nhi đã xên được 10 phút và nó đã đặc rồi. Anh chị thấy độ đặc này. Thực ra độ đặc này là do đang nóng nha. Xíu nữa mình để nguội tầm khoảng 1 tiếng sau là nó sẽ đạt được cái độ đặc mà khô luôn á. Độ đặc khô tay là mình có thể dùng mình nặn bắt luôn. Chúng ta sau khi xay xong thì mình xên khoảng 10 cho tới 15 phút. Nhưng mà ở đây là Nhi xên 10 phút là nó đạt yêu cầu rồi. Đây, nó xên nó dính nồi là mình dừng được rồi nha, đừng có xên nó mới cháy. Bây giờ sau khi xên xong thì mình tắt bếp và mình sẽ chờ cho cái phần đậu xanh của mình nó nguội hẳn thì mình sẽ bắt đầu bắt bánh nha. Trong lúc chờ đậu xanh nguội thì chúng ta sẽ nấu rau câu ha. Ở đây á, thì đậu xanh nguội nó lâu lắm, nó nguội mà đến khi nó khô thì mình phải chờ cả tiếng đồng hồ thì nó mới khô được nha. Cho nên á, cái đậu xanh này là Nhi đã cũng làm trước luôn rồi để cho nó nguội hẳn ha, thì nó mới đạt cái độ đậu xanh mà không dính tay này. Nói chung nó sẽ bắt viên được như thế này. Anh chị phải để cho nó tới khô như thế này này, bắt viên được thì mình mới có thể dùng nó để mà tạo hình tạo dáng nha. Còn bây giờ thì Nhi sẽ nấu nước rau câu. Ở đây thì Nhi sẽ nấu agar thì Nhi sẽ dùng 10g bột rau câu giòn, 20g đường cát và dùng 500ml nước lọc nha. Mình nấu rất là đặc. Mình sẽ nấu phân nửa công thức so với công thức trong cái gói này được ghi. Cái gói nó ghi là 10g bột rau câu nấu với 1 lít nước, nhưng mình nấu 10g. Mình sẽ nấu với 0,5 lít nước thôi nha. Thì bây giờ nước đã sôi thì Nhi đang trong tay Nhi đang có 10g bột rau câu giòn và 20g đường cát trộn đều. Thì nước sôi lưu ý tắt bếp. Nước sôi thì mình tắt bếp, mình khuấy cho nó bớt nhiệt. Nước sôi tắt bếp, khuấy bớt nhiệt. Khuấy bớt nhiệt, sau đó là mình sẽ đổ vào. Mình sẽ đổ từ từ vào. Đổ thì từ từ nhưng mà đánh mạnh tay cho nó tan hết ra thì nó sẽ không bị vón cục. Còn nếu anh chị nào không làm cách này quen thì mình cũng có thể ngâm bột rau câu trước nửa tiếng nha, với nước lọc rồi bắt lên nấu. Rồi bây giờ mình sẽ bật lửa lên. Mình bật lửa lên mình nấu nha. Mình bật lửa lên mình nấu trong vòng 5 phút để cho cái rau câu của mình á nó sẽ giãn nở ra hết, nó chín kỹ thì lúc đó rau câu của mình á nó sẽ lâu bị chảy nước thì cái bánh đậu xanh của mình nó sẽ ngon được lâu hơn nha. Đó. Rồi bật lửa lên nấu cho nó sôi lại là mình sẽ bắt đầu tính thời gian nấu là 5 phút. Rồi bây giờ sôi rồi Nhi tính 5 phút nha. Rồi đến giờ nấu 5 phút. Nấu 5 phút cho cái phần đậu xanh, cho cái phần rau câu của mình nó giãn nở ra ha. Rồi bây giờ Nhi sẽ hướng dẫn về cách mà mình làm tạo màu nha. Đây, đối với màu thì chúng ta sẽ có màu sẵn là màu vàng nè, rồi màu xanh, màu đỏ, màu hồng và màu blue, màu xanh blue là màu xanh da trời. Chúng ta đã có sẵn màu. Thì bây giờ mình sẽ tạo thêm mấy màu nữa mà mình không cần mua. Còn việc mà mình đã có màu sẵn rồi thì mình khỏi cần tạo, mình cần màu vàng, có màu vàng rồi thì thôi ha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy các cái ly nhỏ ra để tạo màu. Bây giờ đối với màu vàng chúng ta không có cần phải hòa nó với màu gì hết. Màu vàng thì mình sẽ sử dụng luôn màu vàng ha. Và mình sẽ pha với nước, tại vì màu vàng này là rất là đậm. Mình không thể dùng một mình nó được, mình phải pha nó.
Đây, ở đây màu vàng á, thì mình chỉ cần dùng 1 giọt thôi. Cái muỗng này là 1 ml, mình sẽ dùng 1 giọt màu vàng thôi. Đấy, tầm như đây. 1 giọt màu vàng. Thì cứ 1 giọt màu vàng á là mình phải dùng tới 1 ml nước nha. 1 ml nước để mình ra được màu vàng. Và mình sẽ sử dụng cái màu vàng này nè để mình làm cho các cái quả như là đu đủ rồi đó ha. Rồi tiếp theo sau màu vàng là chúng ta cần màu mận nha. Màu mận thì là sự kết hợp giữa màu hồng rose với lại màu vàng. Chúng ta sẽ dùng 1 giọt màu vàng, 2 giọt màu hồng thì chúng ta sẽ ra được một cái màu mận đỏ nha mấy anh chị nha. Đây, Nhi sẽ lấy màu vàng 1 giọt. Thì mình sẽ sử dụng 2 giọt màu mận. Đó, mình dùng thêm 1.5 ml nước để chúng ta pha màu. Thì chúng ta ra được màu mận đỏ. Rồi bây giờ màu tím thì Nhi sẽ dùng một cái màu xanh dương với màu hồng pha với nhau thì chúng ta sẽ ra màu tím ha. 1 giọt màu xanh dương, 1 giọt màu hồng thì chúng ta sẽ ra cộng với 1.5 ml nước lọc thì chúng ta sẽ thu được màu tím. Rất đơn giản thôi. Đó. Rồi 1.5 ml nước lọc thì chúng ta sẽ ra được màu tím. Okay. Bây giờ Nhi sẽ bắt đầu nặn cái bánh đầu tiên. Thì thường á, cái món bánh đậu xanh trái cây này á thì trọng lượng của mỗi cái bánh á, nó sẽ từ 10 cho tới 15 gram nha. Vậy thì nếu mà mình chỉ là mình có thể cân luôn hoặc là mình làm ước chừng là mình cũng làm ra khoảng 15 gram mà. Một cái miếng nhỏ vừa vừa như thế này thì nó sẽ tầm khoảng 15 gram. Mình có thể những lần đầu làm mình chưa quen á thì mình có thể cân luôn đấy chị nha. Mình cân cái phần đậu xanh của mình lên để đảm bảo là nó đúng là 15 gram. Và bắt đầu của mọi hình thì đều bắt đầu bằng hình tròn nha. Chúng ta sẽ vo tròn trước. Thứ nhất, cái việc chúng ta vo tròn á, thì nó sẽ làm cho cái đậu xanh của mình bề mặt nó mịn, thì xíu nữa nó ra cái trái của mình nó không bị gồ ghề. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là khi mình vo tròn như vậy á thì giống như kiểu một lần nữa mình nhồi cái đậu xanh của mình á cho nó ngon. Và ra cái hình tròn này nó rất là dễ làm. Đây bây giờ quả đầu tiên Nhi làm là Nhi sẽ làm quả thanh long nha. Thì bây giờ chúng ta sẽ lăn cho nó hơi, tại vì cái thanh long của mình là hình bầu dục mà, chúng ta sẽ lăn cho nó ra hình bầu dục nha mấy anh chị nha. Vậy là chúng ta đã có được cá thanh long rồi. Mấy anh chị có thấy cá thanh long không? Chờ một xíu nữa Nhi sẽ sơn tô màu lên thì mấy anh chị sẽ thấy rõ cá thanh long. Bây giờ Nhi sẽ nhúng qua phần nước rau câu nha. Phần nước rau câu của mình đã nấu rồi, mình sẽ nhúng sơ cái thanh long qua. Mình sẽ để đây cho nó hơi ráo. Đây bây giờ là sau khi mà cái phần bột rau câu của cái trái thanh long của mình á nó đã khô rồi thì Nhi sẽ bắt đầu sơn cá thanh long. Thì những cái rau nó sơn màu xanh nha, mình sẽ sơn cái màu xanh trước. Đây Nhi sẽ lấy cái màu xanh sơn vào mấy cái rau, cái này gọi là rau của thanh long ha, của cá thanh long ha. Mình sơn cái màu xanh vô trước. Đó. Đây. Rồi cá thanh long sắp đẹp rồi. Bây giờ là mình sẽ để cho cá thanh long của mình á, nó ráo. Xíu nữa Nhi sẽ nhúng bột nước rau câu thêm một lần nữa ha, ráo màu. Mình sẽ nhúng nước rau câu thêm một lần nữa. Bây giờ Nhi sẽ làm tiếp theo cái ớt nha. Rồi bây giờ Nhi sẽ nhúng nước rau câu lần 2 cho tất cả những cái phần trái cây của mình.
Rồi cái bí, một trái. Tiếp theo cái xoài, nó lô câu lần 2 ha. Tiếp theo là cái ớt, rồi tiếp theo là cái thanh long. Đó, món này hơi mất công nhưng mà biết sao, do nhiều anh chị học viên mình yêu cầu quá cho nên chị hướng dẫn món này. Đó, xong. Còn khi nào mà có cái bộ khuôn silicone mà Nhi đã đặt mà nó cập bến á, Nhi sẽ làm thêm một cái video clip nữa về các cái món trái cây của mình. Và cái này nha mấy chị nha, mình bỏ vào hộp mình bán cho khách rất là được khách luôn, bởi vì nó vừa ngon vừa đẹp, người lớn ăn cũng được, con nít ăn cũng được. Thậm chí mình bán trà sữa nha, mình muốn làm khác biệt đúng không, hay mình để topping khác, mình làm topping bánh đậu xanh này luôn, để lên trên đảm bảo sẽ rất là đẹp và đảm bảo là chưa ai có hết, vừa đẹp vừa ngon nha. Thì đó, một là mình làm bánh đậu xanh bỏ vào hộp kín, mình bỏ ngăn mát rồi mình ship mình bán cho khách. Hai là chúng ta bán trà sữa, chúng ta bỏ luôn cái phần đậu xanh trái cây này lên, thì mình đặt tên là trà sữa trái cây, và mình bỏ trái cây lên, đảm bảo luôn khách hàng mà chỉ cần nhìn thấy trái thanh long là xỉu rồi đó, là xỉu lên xỉu xuống nha. Mình bỏ trái thanh long, mình bỏ trái dưa hấu hoặc là mình bỏ trái bí vô trong cái ly trà sữa của mình, thì như vậy ly trà sữa đẹp hơn, mà cái topping trái cây ăn nó cũng ngon hơn cả cái phần topping bình thường nữa nha, rất là đặc biệt luôn. Thêm một ý tưởng nữa cho mình, cho những ai đang có quán trà sữa nha. Rồi, chúc anh chị thực hiện món bánh đậu xanh trái cây thành công. Hẹn gặp lại trong các bài học tiếp theo. Chào tạm biệt mọi người. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.